Xin chào các bạn. Nam Phi, giống như tên gọi của nó, đây là một quốc gia nằm ở mũi phía nam của lục địa châu Phi. Quốc gia này có đường biên giới với toàn bộ lãnh thổ của Lesotho, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambique và Eswatini. Đường bờ biển của Nam Phi là nơi giao nhau giữa Ấn Độ Dương và Đại Tây Dương. Đất nước này cũng sở hữu hai hòn đảo ngoài khơi là Prince Edward và Marion. Nó cách đất liền khoảng 1.730 km về phía đông nam. Tính đến năm 2020, dân số Nam Phi là 59.622.000 người, sống trên một diện tích rộng tới 1.221.037 km², lớn hơn lãnh thổ của Ai Cập khoảng 20%. Tuy nhiên, toàn bộ lãnh thổ chỉ được chia thành 9 tỉnh và 3 thành phố thủ đô, nằm tại 3 tỉnh khác nhau. Trong đó, Pretoria là thủ đô hành pháp, nơi đặt trụ sở của Tổng thống và các cơ quan hành pháp, và là nơi tiếp đón các nhà ngoại giao nước ngoài đến Nam Phi. Thành phố là phần trung tâm của vùng đô thị Tshwane, với dân số năm 2018 là 2.473.000 người. Pretoria là một thành phố công nghiệp quan trọng và là trung tâm văn hóa, giáo dục của đất nước. Đây là nơi tập trung nhiều trường học nổi tiếng của Nam Phi, như Đại học Pretoria được thành lập năm 1930 và Đại học Nam Phi là một trong những trường đại học lớn nhất trên thế giới. Nằm trong thung lũng màu mỡ của sông Apit, Pretoria còn được biết đến với cái tên là thành phố Jacaranda. Nó bắt nguồn từ khoảng 70.000 cây Jacaranda được trồng tại đây. Vào mùa xuân, những chùm hoa tím rực làm nổi bật nhiều đường phố và khu vườn tại thành phố. Bloemfontein. Đây là thủ đô tư pháp của quốc gia, là nơi đặt trụ sở của các tòa án phúc thẩm tối cao ở Nam Phi và là nơi sinh sống của 556.000 người. Nhờ có vị trí là trung tâm của vùng cao nguyên bán khô cằn, thành phố hiện đại này là trung tâm giao thông đường bộ và đường sắt của đất nước. Bloemfontein còn được biết đến là thành phố của hoa hồng bởi sự phong phú của loài hoa này và lễ hội hoa hồng được tổ chức hàng năm ở đây. Cape Town. Đây là thủ đô lập pháp, nơi đặt trụ sở của quốc hội và cũng là thành phố lâu đời nhất của Nam Phi với 3.776.000 người sinh sống. Cape Town nằm ở bên bờ vịnh Taple. Nó được xây dựng bởi công ty Đông Ấn Hà Lan vào năm 1652 như một tiền đồn cho các tàu Hà Lan đi đến Đông Phi, Ấn Độ và vùng Viễn Đông. Tuy nhiên, Cape Town đã vượt xa mục đích ban đầu là tiền đồn đầu tiên của châu Âu tại lâu đài Good Hope và trở thành trung tâm kinh tế văn hóa của thuộc địa Cape. Ngày nay, thành phố nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên rực rỡ, các bến cảng nhộn nhịp và nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng và cũng là một trong những thành phố đẹp nhất toàn cầu. Về mặt địa hình, lãnh thổ Nam Phi có thể chia thành 4 khu vực chính, bao gồm cao nguyên trung tâm, các vách đá lớn, vành đai Cape Food, cuối cùng là các đồng bằng ven biển. Đầu tiên là khu vực cao nguyên trung tâm, nó chiếm phần lớn diện tích đất nước, có địa hình cao ở phía đông và dốc thoải về phía bắc và phía tây. Phần trung tâm của cao nguyên được gọi là Hagveld, cao từ 1.500m đến 2.100m. Hagveld gần như nằm hoàn toàn trong tỉnh Free State và một phần nhỏ các tỉnh lân cận. Đây là phần ẩm ướt và màu mỡ nhất của khu vực, với hoạt động sản xuất ngũ cốc và chăn thả bò thịt rất phát triển. Ở đây cũng có một số khu công nghiệp thương mại quan trọng của đất nước. Ở phía tây của cao nguyên là thảo nguyên khô cằn và được gọi là Griqualand West, xa hơn là sa mạc Kalahari. Còn phần phía nam và tây nam của cao nguyên được gọi là Karoo. Đây là khu vực bán sa mạc và các vùng cây bụi. Khu vực thứ hai là vách đá lớn. Nó nằm ở rìa cao nguyên trung tâm, có độ cao từ 2.000 đến 3.000m và được đặc trưng bởi dãy núi Drakensberg. Tại đây có điểm cao nhất của đất nước là đỉnh của ngọn núi Mafadi, cao 3.450m so với mực nước biển. Vách đá lớn được hình thành do sự sụt giảm mạnh mẽ của cao nguyên trung tâm xuống đồng bằng ven biển, tạo thành vách đá dốc. Phần phía đông của vách đá lớn thường cao và gồ ghề. Xa hơn về phía nam, vách đá tạo thành ranh giới giữa tỉnh KwaZulu-Natal và quốc gia Lesotho. Ở đó, nó có thể đạt đến độ cao gần 3.300m so với mực nước biển. Một trong những địa điểm nổi bật nhất của khu vực này là ngọn núi Gian Costo, nghĩa là lâu đài của người khổng lồ. Tại đây, hình dạng của đỉnh núi và vách đá được cho là giống như một người khổng lồ đang ngủ. Gian Costo được biết đến nhiều nhất với khu bảo tồn thiên nhiên và các tác phẩm nghệ thuật trên đá thời tiền sử. Khu vực thứ ba là đồng bằng ven biển. Khu vực này có chiều rộng thay đổi từ khoảng 60 km ở phía tây bắc đến hơn 250 km ở phía đông bắc. Nhìn chung địa hình dốc thoải từ chân vách đá xuống đến bờ biển. Dù là đồng bằng nhưng vùng đất này có khí hậu nóng, khô và ít được canh tác hơn so với vùng Hagveld ở cao nguyên trung tâm. Tại đây có tỉnh KwaZulu-Natal, nổi tiếng với hai công viên được UNESCO công nhận là di sản thế giới, đó là công viên đầm lầy Isiman Galiso và công viên Ukhalamba Drakensberg.
Tinh chế đường là ngành công nghiệp chính của khu vực này. Các cây trồng chủ yếu ở đây là mía, cam, quýt, ngô, bồng, chuối và dứa. Ở phía nam và tây nam đồng bằng ven biển có các dãy núi chạy song song với đường bờ biển, được gọi là Cape Food. Nó tiếp nối với vách đá lớn, nhưng nó không phải là một thành phần của vách đá này do có sự khác nhau về mặt địa lý và địa chất. Những tảng đá của nó được hình thành vào khoảng 330 triệu năm trước và sau đó bị vỡ vụn thành một loạt các nếp gấp song song. Về khí hậu, Nam Phi có sự thay đổi theo từng khu vực, từ khí hậu địa Trung Hải ở góc Tây Nam của đất nước đến khí hậu ôn đới ở cao nguyên trung tâm và cận nhiệt đới ở Đông Bắc. Nhưng hầu hết cả đất nước đều có ngày nắng ấm với nhiệt độ trung bình từ 21 đến 30 độ C và đêm mát mẻ với nhiệt độ từ 17 đến 20 độ C. Cũng giống như hầu hết các quốc gia châu Phi khác, Nam Phi là một quốc gia tương đối khô hạn, với lượng mưa trung bình hàng năm chỉ đạt khoảng 464 mm và giảm dần từ đông sang tây. Tuyết ở Nam Phi thường xuất hiện trên những vùng núi cao, và Setalan được cho là nơi lạnh nhất của đất nước. Nhiệt độ ở đây có thể xuống tới âm 15 độ C vào những ngày mùa đông. Hệ thống sông ngòi. Nam Phi không có nhiều sông và hồ tự nhiên, việc tưới tiêu cho cây trồng chủ yếu phụ thuộc vào các hồ nhân tạo. Một số con sông lớn ở Nam Phi, chẳng hạn như sông Orin, sông Van, sông Tugela, sông Mzimvubu và sông Molopo. Trong đó sông Orin là con sông lớn nhất Nam Phi, với tổng chiều dài là 2.300 km. Nó bắt đầu từ dãy Drakensberg, đi qua cao nguyên Lesotho và nhập vào sông Caledon trước khi đổ ra biển Đại Tây Dương trên khu vực biên giới Namibia. Ngoài sự đa dạng về địa hình thì Nam Phi còn nổi tiếng với sự đa dạng về sinh học. Quốc gia này hiện có 8 khu bảo tồn động vật hoang dã, trong đó nổi tiếng nhất là vườn quốc gia Kruger dọc biên giới với Mozambique. Công viên này là nơi sinh sống của các loài động vật quý hiếm như sư tử, báo, hươu cao cổ, voi và hà mã. Ngoài ra, Nam Phi có khoảng 22.000 loài thực vật bậc cao khác nhau, chiếm khoảng 9% tổng loài thực vật đã biết trên trái đất. Vùng thực vật Cape Floristic chạy dọc theo bờ biển phía tây của Nam Phi được coi là điểm nóng đa dạng sinh học thế giới, là nơi sinh sống của hơn 9.000 loài thực vật có mạch, 69% trong số đó là loài thực vật đặc hữu. Về tài nguyên thiên nhiên, Nam Phi là một cường quốc khai thác mỏ và được thiên nhiên ưu đãi với nhiều loại khoáng sản có giá trị cao như than đá, kim cương và vàng. Theo ước tính năm 1970, Nam Phi đã sản xuất 2/3 sản lượng vàng của thế giới với 995 tấn vàng. Tới năm 2018, Nam Phi tụt xuống vị trí thứ 9 trên bảng xếp hạng và chỉ sản xuất được 130 tấn vàng. Nhưng Nam Phi vẫn là quốc gia đứng đầu thế giới về sản xuất chrom, mangan, bạch kim, vanadi và vermiculite. Đứng thứ 3 về xuất khẩu than, đứng thứ 5 về kim cương và có trữ lượng uranium lớn thứ 2 trên thế giới. Tất cả đã đóng góp đáng kể vào nền kinh tế của Nam Phi, đưa đất nước này trở thành một quốc gia có nền kinh tế đứng thứ 3 của châu Phi sau Nigeria và Ai Cập, với GDP danh nghĩa năm 2020 là 302,11 tỷ USD và GDP bình quân đầu người là 5.067 USD. Tuy nhiên, Nam Phi đã từng có một lịch sử lâu dài về nạn phân biệt chủng tộc và bất bình đẳng xã hội. Mặc dù các luật phân biệt đối xử đã bị bãi bỏ hoàn toàn vào năm 1994, nhưng nạn phân biệt chủng tộc do chủ nghĩa apartheid đưa ra dường như vẫn ăn sâu vào tiềm thức của người dân Nam Phi. Điển hình là sự bất bình đẳng về thu nhập, khi mà hầu như không có người da trắng nào sống dưới tầng lớp trung lưu, trong khi một nửa dân số có thu nhập trung bình dưới 90 USD một tháng. Năm 2016, dự luật phòng ngừa và chống tội ác căm thù và lời nói thù hận đã được đưa ra trước Quốc hội Nam Phi nhằm hạn chế ngôn từ và kiềm chế tội phạm phân biệt chủng tộc ở quốc gia này. Hiện nay Nam Phi có 4 nhóm dân tộc chính bao gồm người Nam Phi da đen chiếm 80,7% dân số. Họ là những nhóm dân tộc bản địa khác nhau, thuộc nhóm ngôn ngữ Bantu, như người Zulu, Xhosa, Bapedi, Swana, Basotho, Venda, Songa và người Swazi. Người Nam Phi da màu chiếm 8,8% dân số. Đây là những người đa sắc tộc, gồm 2 hay nhiều dòng máu khác nhau. Người Nam Phi da trắng chiếm 7,9% dân số, chủ yếu là hậu duệ của những người đến từ Hà Lan, Đức, Pháp, Anh, Bồ Đào Nha và những người định cư châu Âu khác. Còn lại là người châu Á, chiếm 2,6% dân số. Về ngôn ngữ và tôn giáo, Nam Phi là quốc gia có số lượng ngôn ngữ chính thức nhiều thứ tư trên thế giới, với 11 ngôn ngữ, bao gồm tiếng Zulu, tiếng Xhosa, tiếng Afrikaans, tiếng Anh, Pedi, Swana, Southern Sotho, Songa, Swazi, Venda và Southern Ndebele. Trong lịch sử, Nam Phi chưa bao giờ có quốc giáo chính thức. Hiến pháp của đất nước nêu rõ quyền tự do tôn giáo, tư tưởng, tín ngưỡng và chính kiến của mọi người.
Tuy nhiên, chính phủ đã tích cực thúc đẩy Cơ đốc giáo trong suốt phần lớn thế kỷ 20 và nó là đức tin phổ biến nhất cho đến ngày nay. Theo số liệu thống kê năm 2016, thì Cơ đốc giáo chiếm 86% dân số. Tôn giáo truyền thống của Nam Phi bao gồm thuyết linh vật, thờ cúng tổ tiên chiếm 6,7% dân số, Hồi giáo chiếm 1,9%, chủ nghĩa vô thần và các tôn giáo khác chiếm 5,4% dân số. Cuối cùng, Nam Phun Thôi sẽ gợi ý cho bạn những điểm đến và hoạt động du lịch thú vị khi có dịp ghé thăm đất nước Nam Phi. Núi Bàn, nó nằm ở độ cao 1.086m tại thành phố Cape Town và là biểu tượng du lịch của Nam Phi. Ngọn núi có đỉnh phẳng với hình dáng giống như một chiếc bàn do chịu tác động xói mòn qua hơn 6 triệu năm. Đứng trên đỉnh núi, du khách có thể phóng tầm mắt nhìn toàn bộ thành phố Cape Town, khu bến cảng Victoria và Alfred. Vào buổi chiều, khi mặt trời lặn dần, đỉnh núi Bàn thường được bao phủ bởi một lớp sương mờ cùng với ánh nắng phản chiếu xuống đường chân trời, tạo nên sắc cam vàng huyền diệu. Hẻm núi sông Blader, đây là một trong những kỳ quan danh lam thắng cảnh của Nam Phi. Tại đây có những tảng đá phủ đầy địa y, những dòng sông trong vắt và hệ động thực vật phong phú. Với chiều dài 26 km và chiều sâu 800 m, hẻm núi này thu hút rất nhiều khách tham quan và yêu thích du lịch mạo hiểm nhờ có đường mòn đi bộ và hoạt động chèo thuyền đổ thác. Đèo Sani, đây là con đường duy nhất qua vách đá Drakensberg vào Vương quốc Lesotho và là một trong những con đèo dốc đứng nguy hiểm nhất thế giới. Nơi đây thường bị phong tỏa vào mùa đông và mùa mưa. Ban đầu nó được sử dụng như một đường mòn dành cho động vật, nhưng tới năm 1955, con đèo được mở cửa cho phương tiện giao thông qua lại. Đèo Sani mang đến một con đường thú vị, ngoằn ngoèo qua những vách đá có độ cao 2.873m so với mực nước biển. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Nam Phi, một trong 3 nền kinh tế lớn nhất của lục địa đen. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.